Cuối tập trước, trong không gian u ám của cổ ngu giới, tiếng sấm đột ngột vang vọng phá tan bầu không khí tĩnh mịch của sơn cốc. Những tia chớp liên tục xé toạc bầu trời đêm, soi rọi một cuộc chiến đấu khốc liệt đang diễn ra. Giữa màn đêm, một bóng người đang múa may như con thoi, liên tục né tránh những đòn tấn công dữ dội từ một con dị thú khổng lồ màu máu. Người đó chính là Tần Trần, một đệ tử đến từ Hạ Tứ vực. Mái tóc đen của chàng thiếu niên đã bết lại vì mồ hôi và máu, áo bào xanh rách tả tơi để lộ những vết thương chằng chịt trên cơ thể. Dù trong tình trạng nguy cấp, thân pháp của chàng vẫn linh hoạt đến không ngờ. Mỗi khi móng vuốt sắc nhọn của con dị thú sắp chạm tới người, Tần Trần đều khéo léo lách người né tránh trong gang tấc. Đối thủ của chàng là một con dị thú toàn thân đỏ như máu, cao gần bằng hai người đứng. Đôi mắt đỏ ngầu của nó tỏa ra ánh sáng ma quái, và mỗi lần nó gầm lên, mặt đất như rung chuyển, không khí xung quanh trở nên nặng nề khó thở. Thực lực của nó đã tiệm cận võ hoàng bát giai trung kỳ, một cấp độ mà ngay cả những võ giả thông thường cũng khó lòng đối phó. Có người đang chiến đấu, một giọng nói đột ngột vang lên từ trong sơn cốc. Ngay lập tức, một nhóm người nhanh chóng lao ra, dẫn đầu là một nam tử trung niên với khí chất uy nghiêm, đó là Tư Đồ Chân, một trong những cường giả có tiếng của Đan Cát. Ông chỉ quan sát tình hình trong chớp mắt rồi lập tức xuất thủ. Một bàn tay đen kịt khổng lồ hiện ra trên bầu trời, tỏa ra khí thế hủy diệt kinh người. Tiếng nổ chấn động vang lên, con dị thú hung mãnh lập tức bị đánh nát thành từng mảnh, chỉ còn lại một đạo huyết quang bay vút lên không trung rồi rơi vào tay Tư Đồ Chân. Tần Trần thở hổn hển, vội vàng lấy ra mấy viên đan dược nuốt vào. Dù khuôn mặt tuấn tú còn vương vết máu, chàng vẫn cung kính cúi người, đệ tử Tần Trần, gặp qua Tư Đồ đại nhân. Thế nhưng niềm vui chưa kịp lan tỏa, một tiếng quát giận dữ đột ngột vang lên xé tan bầu không khí. Tần Trần, ngươi lại còn không chết? Lăng Nghĩa, người thừa kế của Lăng gia xuất hiện, khuôn mặt vặn vẹo trong cơn thịnh nộ, ánh mắt như muốn thiêu đốt Tần Trần thành tro bụi. Ta hỏi ngươi, Lăng Quân đại nhân ở chỗ nào? Trước câu hỏi đầy gay gắt, Tần Trần vẫn giữ vẻ mặt bình thản, thậm chí còn thoáng hiện một nụ cười khó hiểu. Kỳ quái, Lăng Quân là võ hoàng của Lăng gia các ngươi, hắn ở đâu, ta làm sao biết được? Ngươi còn dám ngụy biện? Lăng Nghĩa siết chặt nắm đấm, gân xanh nổi đầy trên trán. Lăng Quân đại nhân rõ ràng đã cùng ngươi rời đi, hiện tại ngươi còn sống sờ sờ ở đây, còn Lăng Quân đại nhân lại mất tích không một tin tức. Thậm chí, giọng hắn nghẹn lại trong cơn phẫn nộ, ngọc bài sinh mệnh của người đã vỡ nát. Không gian chìm trong tĩnh lặng chết chóc, tất cả ánh mắt đều đổ dồn về phía Tần Trần. Ngọc bài sinh mệnh vỡ nát là dấu hiệu không thể nhầm lẫn của cái chết. Tuy nhiên, phản ứng của chàng thiếu niên lại hoàn toàn nằm ngoài dự đoán. Thay vì hoảng sợ hay chối cãi, chàng chỉ tỏ ra ngạc nhiên. Lăng Quân đại nhân đã chết sao? Bất quá, hắn không có mắt như vậy, chết ở cổ ngu giới cũng rất bình thường. Ngươi tự tìm cái chết. Lăng Nghĩa bùng nổ, toàn thân bừng bừng sát khí, một chưởng mang theo uy thế như nhân vương xuất thế đánh về phía Tần Trần. Không khí xung quanh bị xé toạc, tạo thành những tiếng xé gió chói tai. Đối mặt với đòn tấn công mang theo sự phẫn nộ tột cùng ấy, Tần Trần chỉ khẽ hừ lạnh. Trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, chàng trực tiếp đáp trả bằng một chưởng mạnh không kém. Tiếng va chạm chấn động vang vọng khắp không gian, những tia sáng chói lòa bắn ra từ điểm giao nhau của hai luồng chưởng lực. Kết quả khiến tất cả phải kinh ngạc. Lăng Nghĩa bị đẩy lùi liên tiếp hơn trăm bước, khí huyết trong cơ thể cuộn trào dữ dội, suýt nữa đã phun ra một ngụm máu tươi. Ngược lại, Tần Trần vẫn đứng vững như núi, thân hình không hề lay động. Ngươi, tu vi làm sao đề thăng nhiều như vậy? Lăng Nghĩa hoảng sợ thốt lên. Bình thường vậy thôi. Tần Trần nhếch môi, bản thiếu vốn chính là thiên tài, thời gian một năm đề thăng nhiều như vậy, rất bình thường. Là thiên tài, ai không có tăng chứ? Trừ phi là kẻ tài trí bình thường mới không có tiến bộ. Ngay lúc đó, một luồng khí tức còn đáng sợ hơn đột ngột xuất hiện. Lăng Viễn Nam, một cường giả có tu vi gần đạt tới bát giai hậu kỳ đỉnh phong đã đến. Xảo thiệt như hoàng, người này đúng là tâm thuật bất chính. Giọng nói lạnh lẽo của ông ta vang lên cùng một cổ uy áp khủng khiếp đè xuống đỉnh đầu Tần Trần. Dưới áp lực ghê gớm đó, thân thể Tần Trần bắt đầu run rẩy như đang chịu đựng một gánh nặng không thể tưởng tượng. Tuy nhiên, trong thâm tâm chàng không hề sợ hãi, đây chỉ là một màn kịch cố tình diễn trước mặt Tư Đồ Chân. Dừng tay, giọng nói trầm ổn nhưng đầy uy lực của Tư Đồ Chân vang lên. Chỉ một cái phẩy tay, ông đã dễ dàng hóa giải toàn bộ uy áp của Lăng Viễn Nam. Khi mọi người trở lại sơn cốc, Tần Trần mới kể lại toàn bộ sự việc. Sau khi Tư Đồ Chân để nhóm đệ tử ở lại trong thung lũng, Lăng Nghĩa đã bắt đầu thể hiện bản chất kiêu ngạo, liên tục tìm cách gây khó dễ cho chàng. Đệ tử đến từ Hạ Tứ vực, biết rõ Lăng Nghĩa bối cảnh thâm hậu, không dám chống đối. Tần Trần nhớ lại, giọng đầy chua xót, nhưng hắn lại dám đối với đệ tử Hạ Tử Thủ. Câu chuyện càng trở nên bi phẫn khi đề cập đến vai trò của Lăng Quân. Là một võ hoàng được Đan Cát phái đến bảo vệ các đệ tử, ông ta không những không phân xử công bằng mà còn muốn ra tay sát hại Tần Trần chỉ vì Lăng Nghĩa bị ủy khuất. Rơi vào đường cùng, Tần Trần đành phải liều mạng xông vào vùng không gian liệt phùng, một khu vực cực kỳ nguy hiểm mà ngay cả những võ hoàng cũng phải dè chừng. May mắn thay, trong quá trình tu luyện, chàng không những đột phá được đến cảnh giới võ hoàng, mà còn tìm được vài viên không gian chi tinh quý giá. Nói mau! Lăng Nghĩa gầm lên, ngươi một kẻ nho nhỏ nửa bước võ hoàng, há có thể chạy thoát khỏi Lăng Quân đại nhân? Chắc chắn ngươi đã cấu kết với người khác bày cạm bẫy giết người. Tần Trần liền đưa ra những lý lẽ sắc bén, ta chỉ là kẻ nửa bước võ hoàng, trong cổ ngu giới chỗ sâu mỗi bước đều là hiểm nguy, làm sao có thể bày cạm bẫy? Hơn nữa, ta vừa tới Vũ vực được mấy tháng, một người cũng không quen biết, làm sao có thể cấu kết với ai? Cuối cùng, Tư Đồ Chân đứng ra phán quyết, ta biết các ngươi muốn nói gì, nếu không có chứng cớ trực tiếp, Tần Trần chính là trong sạch, nếu các ngươi cho rằng cậu ta là hung thủ, hãy đưa ra chứng cứ. Một tiếng hừ lạnh của ông kết thúc cuộc tranh cãi. Dưới ánh hoàng hôn của cổ ngu giới, Tần Trần đã dùng trí tuệ và lòng can đảm để bảo vệ danh dự của mình, không phải bằng võ lực hay thế lực, mà bằng những lý lẽ sắc bén và sự kiên cường trước nghịch cảnh. Đến đây cũng hết nội dung của tập này rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo.